Chiều nay tại Hà Nội, ngay sau cuộc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama đã cùng tham gia buổi họp báo về kết quả của cuộc hội đàm, đồng thời trả lời câu hỏi của các phóng viên về các vấn đề liên quan tới quan hệ hai nước. Tại buổi họp báo, cảm ơn Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam vì sự đón tiếp nồng hậu. Tổng thống Barack Obama khẳng định, sau hơn 2 thập kỷ bình thường hóa quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam đã bước sang những thời khắc mới. Tổng thống Obama cho biết, quan hệ thương mại đã tăng hơn 100 lần, tạo nhiều việc làm cho người dân hai nước. Xuất khẩu từ Hoa Kỳ sang Việt Nam đã tăng 1,5 lần. Hiện, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam và các doanh nghiệp Hoa Kỳ là một trong những nhà đầu tư lớn nhất tại Việt Nam. Đề cập những con số ấn tượng như 13.000 sinh viên Việt Nam đang theo học tại Hoa Kỳ, 500.000 du khách Hoa Kỳ tới Việt Nam trong năm ngoái. Tổng thống Obama nhấn mạnh, chuyến thăm này sẽ làm sâu sắc hơn quan hệ và tạo thêm nhiều cơ hội cho sự hợp tác giữa hai nước. Các doanh nghiệp hàng đầu về công nghệ thông tin của Hoa Kỳ như Intel, Oracle và các trường đại học Hoa Kỳ sẽ giúp Việt Nam đào tạo khoa học công nghệ, kỹ thuật và toán học. Trường Đại học Y Harvard, General Electric và các nơi khác sẽ cùng trường Đại học Việt Nam tăng cường đào tạo trong lĩnh vực y tế. Trường Đại học Fulbright sẽ chính thức mở cửa vào cuối mùa thu này. Với việc tăng cường thương mại, việc Việt Nam cấp visa đi lại nhiều lần sẽ giúp cho doanh nhân Hoa Kỳ du lịch làm ăn dễ dàng hơn. Hai chính phủ đang phối hợp chặt chẽ hơn bao giờ hết trong cơ chế ASEAN và Hội nghị thượng đỉnh Đông Á. Cùng nhau, chúng ta cùng theo đuổi TPP, không chỉ tăng về xuất khẩu thương mại, mà còn củng cố hợp tác trong khu vực. Chúng tôi cũng nỗ lực hơn vì các thách thức toàn cầu, phòng chống khủng bố, hạt nhân, tăng cường y tế, để bệnh tật không phát triển thành dịch. Cũng tại cuộc họp báo, Tổng thống Obama cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam trong nỗ lực tìm kiếm hài cốt lính Hoa Kỳ trong chiến tranh và đồng thời cho biết sẽ tiếp tục cùng chính phủ Việt Nam giải quyết hậu quả chiến tranh. Trong dịp này, Tổng thống Obama tuyên bố quyết định của Hoa Kỳ về dỡ bỏ lệnh cấm bán vũ khí sát thương cho Việt Nam. Hoa Kỳ vẫn sẽ tiếp tục hành động giải quyết hậu quả chiến tranh. Thay mặt người dân Hoa Kỳ và đặc biệt là những cựu binh, tôi muốn cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã hợp tác tìm kiếm hài cốt lính Hoa Kỳ mất tích khi làm nhiệm vụ và sẽ tiếp tục nỗ lực vì điều này. Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục giúp Việt Nam tháo gỡ bom mìn sót lại sau chiến tranh. Và khi việc tẩy dioxin, chất độc da cam tại sân bay Đà Nẵng đã gần hoàn tất, Hoa Kỳ sẽ giúp tẩy độc tại sân bay Biên Hòa. Tôi cũng tuyên bố Hoa Kỳ dỡ bỏ hoàn toàn việc bán các vũ khí sát thương cho Việt Nam sau 50 năm áp đặt. Tại cuộc họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết, hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm bổ ích về quan hệ song phương, các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm. Đánh giá quan hệ hai nước thời gian qua đạt được nhiều thành tựu quan trọng. Hai bên cam kết thực hiện các nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị của nhau, đồng thời trao đổi việc thực hiện tuyên bố chung về quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam-Hoa Kỳ vào tháng 7 năm 2013 và tuyên bố về tầm nhìn chung Việt Nam-Hoa Kỳ tháng 7 năm 2015 của lãnh đạo cấp cao hai nước. Chủ tịch nước cho biết, tại cuộc hội đàm, các nhà lãnh đạo cũng đã nhất trí tăng cường quan hệ đối tác toàn diện theo hướng thực chất, sâu sắc, hiệu quả hơn, lấy hợp tác phát triển làm trọng tâm của quan hệ hai nước, thực hiện thỏa thuận hợp tác trên một số lĩnh vực, giải quyết hậu quả chiến tranh. Hai bên đã đạt được một số kết quả và thỏa thuận quan trọng về kinh tế, thương mại, y tế, nhân đạo, giáo dục, đào tạo, thực thi pháp luật và tư pháp, giao lưu nhân dân, v.v. Hai bên nhất trí sẽ ưu tiên cao hơn việc giải quyết hậu quả chiến tranh và cam kết tiếp tục hợp tác tích cực trong vấn đề này. Hoa Kỳ sẽ hợp tác với Việt Nam tẩy độc dioxin tại sân bay Biên Hòa sau khi hai nước kết thúc thành công dự án tẩy độc ở sân bay Đà Nẵng. Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hoa Kỳ cũng cho biết, trong cuộc hội đàm, hai bên cũng đã trao đổi về phương hướng của quan hệ hai nước thời gian tới và biện pháp nhằm đưa hợp tác đi vào chiều sâu. Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc xây dựng lòng tin và ưu tiên trong hợp tác phát triển,
bao gồm kinh tế, thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực và ứng phó với biến đổi khí hậu. Hai bên cũng khẳng định nỗ lực sớm thông qua Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP. Chủ tịch nước cũng cho biết, hai bên sẽ hợp tác chặt chẽ trong việc gìn giữ hòa bình, biến đổi khí hậu, vì hòa bình ổn định của khu vực và thế giới. Về các vấn đề khu vực và thế giới, Ngài Tổng thống Obama và tôi nhất trí hai bên tiếp tục tăng cường phối hợp tại các diễn đàn khu vực và quốc tế. Phía Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công Hội nghị cấp cao APEC 2017, tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Chúng tôi cũng đã trao đổi về những vấn đề liên quan đến tình hình Biển Đông thời gian gần đây, khẳng định tiếp tục hợp tác giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu, sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong. Chúng tôi tin tưởng rằng sự phát triển quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ không chỉ đem lại lợi ích cho mỗi nước mà còn góp phần tăng cường quan hệ ASEAN-Hoa Kỳ, đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở châu Á-Thái Bình Dương và trên thế giới. Hai bên cũng bày tỏ nhất trí phối hợp để sớm thông qua TPP, hiện thực hóa thỏa thuận Paris về chống biến đổi khí hậu, giúp đỡ người dân vùng đồng bằng sông Cửu Long thích nghi với biến đổi khí hậu, sử dụng hạt nhân với mục đích dân sự. Trả lời câu hỏi về những quan điểm khác nhau trong vấn đề nhân quyền giữa hai nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định quan điểm nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam về đề cao bảo vệ, tôn trọng quyền con người và đã có những thành tựu được quốc tế ghi nhận. Hai nước sẽ tiếp tục đối thoại nhằm giảm thiểu những khác biệt. Cái quan điểm nhất quán của Nhà nước Việt Nam là luôn luôn bảo vệ, tôn trọng quyền con người. Điều này đã được ghi rất rõ trong hiến pháp của nước Cộng hòa xã hội Việt Nam năm 2013. Chúng tôi cũng đang tiếp tục thể chế hóa bằng các dự án luật có liên quan đến vấn đề tôn trọng, bảo vệ quyền con người. Thực tế hơn 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới của đất nước chúng tôi cũng đã đạt được nhiều thành tựu trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh, trong đó có vấn đề liên quan đến bảo vệ quyền con người, quyền công dân. Những cái thành tích đó cũng đã được cộng đồng quốc tế, dư luận quốc tế ghi nhận và đánh giá cao. Một trong những cái ví dụ minh chứng điển hình đó là Việt Nam đã được bầu vào Ủy ban Nhân quyền của Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2014-2016. Cũng như ngài Tổng thống Barack Obama cũng vừa phát biểu, giữa hai nước Việt Nam và Hoa Kỳ cũng còn có những cái sự khác biệt trên một số vấn đề. Điều đó cũng dễ hiểu. Trong đó có vấn đề nhân quyền. Chúng tôi nghĩ rằng trên cơ sở tôn trọng và với tinh thần hiểu biết lẫn nhau, hai nước cần tiếp tục mở rộng đối thoại. Trên cơ sở đó sẽ để làm giảm thiểu những cái khác biệt trên các lĩnh vực nói chung và trong đó có vấn đề nhân quyền. Trả lời câu hỏi của phóng viên về quyết định dỡ bỏ lệnh cấm bán vũ khí sát thương của Hoa Kỳ với Việt Nam, Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama khẳng định đây là một bước trong việc làm sâu sắc thêm quan hệ giữa hai nước bên cạnh những nỗ lực trong hợp tác trên các lĩnh vực khác. Quyết định này dựa trên mong muốn của chúng tôi là hoàn chỉnh việc bình thường hóa quan hệ với Việt Nam. Một quá trình đã bắt đầu bằng những cuộc đối thoại hết sức thẳng thắn, khó khăn hàng thập kỷ trước với Ngoại trưởng John Kerry, John McCain và rất nhiều quan chức, các cựu binh và các đối tác thuộc chính phủ Việt Nam. Thời gian qua, chúng tôi đã thấy sự tiến triển trong quan hệ hai nước. Và rõ ràng là với tất cả những nỗ lực, chúng ta đã làm trên nhiều lĩnh vực kinh tế, thương mại, an ninh, nhân đạo. Quyết định này sẽ lấp kín những khoảng trống còn tồn tại trong quan hệ đó. Cũng tại cuộc họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Barack Obama cũng trả lời các câu hỏi của phóng viên về việc thúc đẩy hiệp định TPP, tầm quan trọng của Việt Nam trong chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ. Sau cuộc họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì tiệc chiêu đãi Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama.